Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Phật Pháp giác ngộ mến chào cô bác, anh chị em hữu duyên. Có bao giờ quý vị tự hỏi tại sao chúng ta đến thế gian này bằng tiếng khóc mà không phải nụ cười? Phải chăng tiếng khóc ấy là bản nhạc đầu báo hiệu cho một hành trình đầy rẫy nghiệp quả, đặc biệt là thứ nghiệp chướng vô hình nhưng tàn khốc nhất phát ra ngay từ đầu lưỡi của mỗi người? Hôm nay, hãy cùng chúng tôi chiêm nghiệm về khẩu nghiệp sức nặng nghìn năm ẩn sau tiếng khóc chào đời. Chúng ta mất 2 năm để học nói, nhưng có khi phải mất cả đời để học cách giữ yên lặng. Tiếng khóc chào đời là bản năng để sinh tồn, nhưng những lời cay độc ta thốt ra sau này lại chính là bản án tự giam cầm tâm hồn mình. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao con thuyền đời mình mãi lênh đênh trong bão tố dù ta chẳng làm hại ai? Câu trả lời có lẽ không nằm ở những gì ta làm, mà nằm ở những gì ta đã nói. Đó chính là sức nặng nghìn cân của khẩu nghiệp, căn nguyên của mọi khổ đau. Phần 1. Tiếng khóc chào đời, bản nhạc đầu của khổ đau. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao khi vừa mở mắt chào đời, việc đầu tiên chúng ta làm là cất tiếng khóc thật to, mà không phải là một nụ cười rạng rỡ? Phải chăng ngay từ hơi thở đầu tiên, linh hồn ta đã cảm nhận được sức nặng của hàng ngàn năm nghiệp quả, và tiếng khóc ấy chính là lời tiên tri cho một hành trình đầy rẫy những bể dâu mà chúng ta sắp sửa bước qua. Chúng ta đến với thế gian này mang theo một hình hài bé nhỏ, nhưng ẩn chứa cả một kho tàng nghiệp lực khổng lồ từ vô lượng kiếp trước. Đức Phật dạy rằng đời là bể khổ. Khổ không phải vì thế gian này xấu xa, mà khổ vì chúng ta sinh ra đã mang sẵn bản năng của sự mong cầu và chiếm hữu. Hãy nhìn một đứa trẻ, nó khóc vì đói, khóc vì lạnh, khóc vì cần một vòng tay ôm ấp. Đó chính là những mầm móng đầu tiên của tâm tham. Khi lớn lên một chút, chúng ta khóc vì không có được món đồ chơi mình thích, đó là tâm sân. Và chúng ta lầm tưởng rằng thế giới này phải xoay quanh mình, đó chính là tâm si. Cuộc đời giống như một dòng sông, và mỗi chúng ta là một con thuyền đang nỗ lực chèo lái giữa sóng dữ. Nhưng trớ trêu thay, chúng ta lại chất đầy lên con thuyền ấy những hòn đá nặng mang tên khẩu nghiệp. Vô tình hay hữu ý, chúng ta dùng lời nói để làm đau người khác, dùng sự sắc lẹm của ngôn từ để tự đề cao cái tôi của mình. Và rồi chính những lời nói ấy quay ngược lại nhấn chìm con thuyền bình an của chính mình. Chúng ta thường than trách tại sao đời mình quá nhiều khổ lụy, nhưng lại quên mất rằng chính mình là người đã gieo xuống hạt giống của sự đắng cay thông qua những lời nói thiếu chánh niệm. Có một câu chuyện kể rằng ngày xưa có vị thiền sư ngồi bên hiên chùa, nhìn một đứa trẻ sơ sinh đang khóc ngặt nghẽo trong tay người mẹ. Người mẹ dỗ dành thế nào, đứa trẻ cũng không nín. Vị thiền sư nhẹ nhàng bước đến, đặt tay lên trán đứa trẻ và mỉm cười. Kỳ lạ thay, đứa bé bỗng im bặt, đôi mắt tròn xoe nhìn vị thiền sư, rồi nở một nụ cười thanh khiết như đóa hoa sen mới nở. Người mẹ ngạc nhiên vô cùng, liền cung kính hỏi rằng: "Thưa thầy, sao thầy lại làm được điều kỳ diệu như vậy?" Vị thiền sư ôn tồn đáp rằng: "Tôi không làm gì cả, tôi chỉ vừa nhắc nhở linh hồn nhỏ bé này rằng con đã khóc đủ cho những kiếp trước rồi, giờ hãy im lặng để lắng nghe tiếng nói của hiện tại. Nếu con cứ tiếp tục khóc vì những điều không như ý, con sẽ đánh mất cả một đời bình yên phía trước." Rồi vị thiền sư quay sang người mẹ, trầm giọng bảo thêm: "Đứa trẻ khóc vì nó sợ hãi những gì nó phải đối mặt. Nhưng người lớn chúng ta còn khổ hơn đứa trẻ, vì chúng ta không chỉ khóc bằng mắt, mà còn khóc bằng những lời nói cay độc, bằng sự oán hận trong lòng. Đứa trẻ khóc rồi sẽ nín, nhưng con người khi đã tạo khẩu nghiệp thì tiếng khóc trong tâm sẽ kéo dài mãi mãi qua nhiều kiếp nhân sinh." Quý vị à, tiếng khóc chào đời là điều không thể tránh khỏi, nhưng việc để cuộc đời mình chìm trong tiếng khóc oán than hay tỏa sáng bằng nụ cười tỉnh thức là lựa chọn của mỗi người. Hãy bắt đầu hành trình gạn đục khơi trong ngay từ giây phút này. Hãy để tâm mình tỉnh lại, để cái miệng mình bớt nói những lời vô nghĩa, để nỗi khổ của cõi trần gian này không còn là gánh nặng, mà là bài học để ta vượt thoát và tìm thấy ánh sáng của sự bình an. Phần 2. Thời trẻ dại và sự ngạo mạn của cái tôi. Khi rời xa vòng tay cha mẹ để bước vào đời, chúng ta mang theo một bầu nhiệt huyết hừng hực, nhưng cũng đầy rẫy sự ngạo mạn. Ở cái tuổi mà cái tôi được đặt lên cao nhất, chúng ta thường lầm tưởng rằng
mình có thể chinh phục cả thế giới bằng trí tuệ và sự sắc sảo của ngôn từ. Chúng ta dùng lời nói như một vũ khí để khẳng định vị thế, để chứng minh mình đúng và người khác sai. Chúng ta say mê trong những cuộc tranh luận không hồi kết, hả hê, khi dùng những lời lẽ đanh thép để hạ gục đối phương, mà không hề hay biết rằng mỗi lần chiến thắng trong một cuộc cãi vã là một lần chúng ta thất bại trong việc tu dưỡng tâm hồn. Sự ngạo mạn khiến ta quên mất việc lắng nghe, ta nói nhiều hơn nghĩ và buông lời nhanh hơn cả sự thấu cảm. Tuổi trẻ đầy hoài bão nhưng cũng lắm chông gai, và trong những lúc vấp ngã, thay vì nhìn lại mình, chúng ta lại dùng miệng lưỡi để oán trách số phận, đổ lỗi cho người thân và chỉ trích cuộc đời. Những lời nói thiếu suy nghĩ lúc nóng giận giống như những nhát dao đâm vào lòng người đối diện, đặc biệt là những người yêu thương ta nhất. Chúng ta tự cho mình cái quyền được tổn thương người khác chỉ vì mình đang đau khổ. Để rồi, khi cơn bão cảm xúc đi qua, thứ còn lại chỉ là những đổ vỡ không thể hàn gắn và một tâm hồn đầy rẫy những vết sẹo của sự hối hận. Khẩu nghiệp lúc trẻ giống như một món nợ vô hình, ta vay mượn sự thỏa mãn nhất thời của cái tôi, nhưng phải trả giá bằng cả một đời bất an và cô độc. Có một câu chuyện kể về một chàng thanh niên tài giỏi nhưng vô cùng nóng tính và ngạo mạn. Một ngày nọ, sau khi đã xúc phạm một vị trưởng lão bằng những lời lẽ cay độc, anh ta tìm đến một thiền sư để hỏi về cách tìm thấy sự bình an. Vị thiền sư không nói gì, chỉ đưa cho anh một túi đinh và bảo rằng mỗi khi con mất bình tĩnh hay muốn nói lời tổn thương ai đó, hãy đóng một chiếc đinh vào hàng rào gỗ sau chùa. Ngày đầu tiên, chàng trai đóng hàng chục chiếc đinh, nhưng dần dần vì ngại việc đóng đinh phiền phức, anh học cách kiềm chế lời nói của mình. Cho đến một ngày, anh không còn phải đóng chiếc đinh nào nữa. Vị thiền sư lại bảo, bây giờ, mỗi khi con giữ được bình tĩnh trước một sự việc, hãy nhổ một chiếc đinh ra. Thời gian trôi qua, cuối cùng hàng rào cũng sạch bóng đinh. Chàng trai vui mừng khoe với thiền sư, nhưng ông lặng lẽ dắt anh đến bên hàng rào và nói, con đã làm rất tốt, nhưng hãy nhìn những lỗ thủng trên gỗ. Hàng rào này sẽ không bao giờ trở lại như xưa được nữa. Lời nói của con cũng vậy, khi con buông lời cay nghiệt trong lúc ngạo mạn, nó sẽ để lại một vết sẹo trong lòng người khác. Dù con có xin lỗi bao nhiêu lần, vết sẹo đó vẫn còn mãi. Chàng trai bàng hoàng nhận ra, cái giá của sự chiến thắng bằng ngôn từ chính là sự tàn phá trái tim của đồng loại. Quý vị thân mến, tuổi trẻ không có lỗi khi mang trong mình sự tự tôn, nhưng lỗi là khi ta để cái tôi ấy biến thành sự ngạo mạn và dùng lời nói để tạo ra đau khổ. Chúng ta thường hãnh diện vì mình biết nói từ khi 2 tuổi, nhưng có lẽ phải mất cả đời để học cách im lặng. Học cách hạ cái tôi xuống không phải là hạ thấp giá trị bản thân, mà là để nhường chỗ cho sự bao dung và thấu hiểu. Đừng để những năm tháng rực rỡ nhất của cuộc đời bị hoen ố bởi những lời nói kiêu căng. Bởi khi thanh xuân qua đi, thứ ở lại với ta không phải là những cuộc tranh luận thắng thua, mà là sự thanh thản trong tâm hồn khi biết rằng mình đã sống và nói bằng tất cả sự tử tế. Vần 3. Tham, chiếc túi không đáy. Bước vào giai đoạn trung niên, khi gánh nặng cơm áo gạo tiền đè nặng lên vai, con người ta dễ dàng rơi vào cái bẫy của tâm tham. Tham không chỉ là ham muốn tiền bạc, danh vọng, mà còn là sự tham cầu danh tiếng, tham sự trọng vọng và tham cả những thứ không thuộc về mình. Chúng ta lao vào cuộc đua vật chất như những con thiêu thân, lầm tưởng rằng càng sở hữu nhiều thì càng hạnh phúc. Nhưng sự thật nghiệt ngã là tâm tham giống như một chiếc túi không đáy, càng đổ vào bao nhiêu lại càng thấy thiếu bấy nhiêu. Để thỏa mãn lòng tham, chúng ta sẵn sàng dùng lời nói dối trá, nịnh bợ kẻ mạnh và chà đạp kẻ yếu. Những lời nói ấy ban đầu có thể mang lại lợi ích nhất thời, nhưng nó lại là liều thuốc độc gặm nhấm sự bình an trong tâm hồn, khiến ta luôn sống trong sự bất an và lo sợ bị phát giác. Nỗi khổ của tâm tham không chỉ dừng lại ở sự thiếu thốn cảm xúc, mà nó còn hiển lộ rõ rệt lên dung mạo của mỗi người. Bạn hãy quan sát những ai đang bị lòng tham dẫn dắt. Gương mặt họ thường toát lên vẻ căng thẳng, ánh mắt luôn láo liên tính toán và chân mày thường nhíu lại vì những mưu cầu chưa đạt được. Tâm tham khiến khí chất con người trở nên hẹp hòi, nặng nề, đánh mất đi vẻ tự nhiên và thanh thoát vốn có. Chúng ta mải mê tích trữ của cải mà quên mất rằng
Thứ quý giá nhất là sự thảnh thơi trong tâm trí đang dần mất đi. Mỗi lời nói mang tính trục lợi, mỗi hành động gian dối vì lòng tham đều đang âm thầm tàn phá phúc đức và làm lu mờ đi vẻ đẹp thiện lương trên gương mặt chúng ta. Có một câu chuyện kể về một người thợ kim hoàn nổi tiếng bởi sự khéo léo nhưng cũng vô cùng tham lam. Một ngày nọ, vua ban cho ông một thỏi vàng lớn để đúc một pho tượng Phật. Vì lòng tham, ông đã lén bớt một phần vàng thật và thay vào đó là đồng. Trong suốt quá trình đúc tượng, ông không lúc nào yên giấc vì sợ quân lính phát hiện. Ông trở nên gắt gỏng với vợ con, ánh mắt lúc nào cũng hằn lên sự nghi kỵ với mọi người xung quanh. Khi pho tượng hoàn thành, dù nó rất đẹp, nhưng nhà vua nhìn vào gương mặt người thợ và nói: tượng Phật rất uy nghi, nhưng tại sao gương mặt của Khanh, người tạo ra Phật, lại mang đầy khí chất của loài quỷ dữ? Người thợ run rẩy quỳ xuống thú tội. Ông nhận ra rằng thỏi vàng ông lấy cắp không làm ông giàu lên, nhưng nó đã biến gương mặt từng hiền hậu của ông thành một diện mạo đầy sự sợ hãi và u tối. Quý vị thân mến, tiền bạc và danh vọng suy cho cùng chỉ là phương tiện, không phải là mục đích của cuộc đời. Khi chúng ta quá tham cầu, chúng ta vô tình biến mình thành nô lệ cho những thứ phù du ấy. Hãy học cách biết đủ để thấy mình giàu có, học cách nói lời chân thật thay vì những lời hoa mỹ giả tạo để mưu lợi cá nhân. Một người biết đủ thì dù cơm dưa muối trắng, gương mặt vẫn rạng rỡ vẻ an nhiên. Ngược lại, kẻ tham lam dù ngồi trên đống vàng, tâm hồn vẫn luôn là một mảnh đất khô cằn, héo úa. Đừng để chiếc túi không đáy của lòng tham nuốt chửng đi sự thanh thản, bởi cuối cùng khi nhắm mắt xuôi tay, chúng ta không mang theo được gì ngoài những nghiệp quả mà mình đã tạo ra qua lời nói và hành động của chính mình. Phần 4. Sân, ngọn lửa thiêu rụi rừng công đức. Trong 3 món độc hại của con người, có lẽ sân là thứ có sức tàn phá khủng khiếp và hiển hiện rõ ràng nhất. Đức Phật đã từng dạy rằng một cơn nóng giận nổi lên có thể thiêu rụi cả một rừng công đức mà ta đã dày công vun đắp suốt bấy lâu. Cơn giận không chỉ là một trạng thái cảm xúc, nó là một ngọn lửa vô hình đốt cháy sự sáng suốt, thiêu cháy lòng từ bi và biến những người hiền hậu nhất trở thành những kẻ hung dữ trong phút chốc. Khi tâm sân hận chiếm hữu, chúng ta mất đi khả năng kiểm soát ngôn từ. Những lời nói phát ra lúc này không còn là lời nói của con người có trí tuệ, mà là những mũi tên độc xuyên thấu vào trái tim người đối diện. Chúng ta hả hê khi thấy người khác tổn thương bởi sự sắc lẹm của miệng lưỡi mình, nhưng lại không hay biết rằng chính mình mới là người bị bỏng nặng nhất bởi ngọn lửa ấy. Nỗi khổ của người hay giận dữ không chỉ nằm ở sự hối hận muộn màng sau mỗi lần bộc phát, mà còn hằn sâu lên tướng mạo. Bạn hãy để ý, một người hay cáu gắt, gương mặt họ thường sạm đi, các cơ mặt co rúm lại, chân mày luôn nhíu chặt và ánh mắt vằn lên những tia nhìn đầy sát khí. Y học hiện đại cũng chứng minh rằng khi giận dữ, cơ thể tiết ra những độc tố làm tàn phá gan, thận và hệ thần kinh. Nhưng đau đớn hơn cả, tâm sân hận còn tạo ra một luồng từ trường u tối bao quanh, khiến những người xung quanh cảm thấy ngột ngạt và dần rời xa ta. Một lời nói trong lúc nóng giận có thể phá hủy một cuộc hôn nhân 10 năm, làm rạn nứt tình cha con cả đời và biến bạn thành thù chỉ trong chớp mắt. Chúng ta tự tạo ra một địa ngục ngay giữa trần gian bằng chính cái miệng không biết kiểm soát của mình. Có một câu chuyện kể về một vị ẩn sĩ tu hành trên núi cao, nổi tiếng với sự điềm tĩnh. Một kẻ ngạo mạn nghe danh liền tìm đến để thử thách. Hắn đứng trước mặt vị ẩn sĩ và buông ra những lời lăng mạ kinh khủng nhất, xúc phạm đến tổ tiên và cả niềm tin của ông. Suốt 3 ngày đêm, hắn không ngừng chửi bới, nhưng vị ẩn sĩ vẫn ngồi im lìm như một pho tượng đá, gương mặt thản nhiên như không có chuyện gì xảy ra. Đến khi kẻ kia kiệt sức vì khản cả giọng, vị ẩn sĩ mới nhẹ nhàng hỏi: "Này con, nếu có người tặng con một món quà mà con không nhận, thì món quà đó thuộc về ai?" Kẻ kia đáp: "Dĩ nhiên là thuộc về người tặng rồi." Vị ẩn sĩ mỉm cười: "Vậy thì những lời nhục mạ của con suốt 3 ngày qua ta đều không nhận, con hãy tự giữ lấy cho mình vậy." Kẻ ngạo mạn bàng hoàng nhận ra, khi hắn phun ra những lời độc địa, chính hơi thở và huyết quản của hắn đã bị đầu độc trước khi những lời đó chạm đến tai người khác. Vị ẩn sĩ vẫn bình an rạng rỡ, còn hắn thì gương mặt xám xịt kiệt quệ vì chính ngọn lửa sân hận của mình. Quý vị thân mến, học cách chế ngự cơn giận
chính là học cách bảo vệ phúc đức và dung mạo của chính mình. Mỗi khi cảm thấy ngọn lửa sân hận nhen nhóm trong lòng, hãy học cách im lặng và quay về với hơi thở. Đừng bao giờ ra một quyết định hay buông một lời nói nào khi tâm trí đang bị mây mù của cơn giận che lấp. Im lặng trong lúc nóng giận không phải là sự hèn nhát, mà là sự dũng cảm của một chiến binh đã chiến thắng được bản ngã của chính mình. Hãy nhớ rằng, một lời nói ái ngữ có thể sưởi ấm cả mùa đông giá rét, nhưng một lời nói cay độc trong lúc sân hận sẽ để lại nỗi đau, nhức nhối ngay cả giữa mùa hè rực nắng. Đừng để ngọn lửa sân hận thiêu rụi cuộc đời và nhan sắc của bạn. Hãy dùng nước mát của sự bao dung để xoa dịu mọi oán thù. Phần 5. Màn sương mù của trí tuệ. Nếu tham và sân là những ngọn lửa bùng cháy dữ dội, thì si lại là một màn sương mù dày đặc, âm thầm bao phủ lấy tâm trí, khiến chúng ta không còn phân biệt được đúng sai, phải trái. Ri chính là sự u mê, là sự cố chấp vào cái tôi hạn hẹp và những định kiến sai lầm. Vì si mê, chúng ta tin rằng mình luôn đúng và mọi người xung quanh đều sai. Chúng ta bám chặt vào những quan điểm cá nhân như bám vào một chiếc phao cứu sinh giữa dòng đời, nhưng thực chất đó lại là tảng đá nặng kéo ta chìm sâu xuống đáy của nỗi khổ. Trong trạng thái si mê, cái miệng của chúng ta trở nên nguy hiểm hơn bao giờ hết. Chúng ta dùng lời nói để thêu dệt, nói xấu sau lưng, hoặc lan truyền những thông tin sai lệch chỉ để thỏa mãn sự ích kỷ của bản thân. Những lời nói ấy giống như những sợi dây xích vô hình, tự trói buộc ta vào vòng xoáy của thị phi và thù hận mà chính ta cũng không hề hay biết. Nỗi khổ của tâm si thường không đến ngay lập tức, mà nó thấm sâu, bền bỉ, làm xói mòn đi sự tinh tế và trí tuệ của con người. Về diện mạo, người bị tâm si chi phối thường mang một thần sắc u tối, ánh mắt lờ đờ hoặc thiếu sự tinh anh, minh mẫn. Sự cố chấp khiến gương mặt trở nên cứng nhắc, thiếu đi sự linh hoạt và nụ cười không còn mang vẻ tự nhiên, chân thật. Chúng ta mải mê phán xét thế gian qua lăng kính mờ đục của mình, mà quên mất rằng thế giới rộng lớn này vốn dĩ đa sắc màu. Sự thiếu hiểu biết cộng với cái tôi quá lớn khiến ta thường xuyên buông lời phê phán những điều mình không thấu đáo, vô tình tạo nên những hiểu lầm chồng chất và những tổn thương sâu sắc cho người xung quanh. Đó là cái giá phải trả cho việc để màn sương của sự vô minh che lấp đi ánh sáng của trí tuệ. Có một câu chuyện kể về một người đàn ông trung niên rất giỏi về tranh biện, nhưng vô cùng cố chấp. Anh ta luôn cho rằng mình là người hiểu biết nhất vùng. Một buổi chiều, anh thấy một vị sư già đang ngồi tĩnh lặng dưới gốc cây đa. Để chứng tỏ tài năng, anh ta đến gần và hỏi: "Thưa thầy, trên đời này, cái gì là thật, cái gì là giả?" Vị sư không nói gì, chỉ lấy một bình trà và rót vào chén của anh ta. Nước đã đầy, nhưng vị sư vẫn tiếp tục rót, trà tràn ra ngoài, ướt cả tay áo người đàn ông. Anh ta hét lên: "Thầy làm gì vậy? Chén đã đầy rồi, không chứa thêm được nữa đâu." Vị sư lúc này mới nhẹ nhàng đặt bình trà xuống và nói: "Cũng giống như cái chén này, tâm trí của con đã chứa đầy những kiến thức và định kiến của chính mình. Nếu con không tự làm rộng nó, làm sao ta có thể rót thêm vào đó chút ánh sáng nào của sự thật?" Người đàn ông bàng hoàng nhận ra, bấy lâu nay anh ta chỉ là một chiếc chén đầy rẫy những rác của sự tự mãn và u mê. Những lời anh ta nói ra chỉ là để bảo vệ cái chén đầy đó, chứ không phải để tìm kiếm sự thật. Anh ta nhìn lại gương mặt mình qua hình bóng dưới nước, chợt thấy một người đàn ông già nua với những đường nét khắc khổ và ánh mắt đầy sự hằn học. Sự cố chấp đã biến anh thành một tù nhân trong chính tư duy của mình. Quý vị thân mến, vượt qua tâm si không phải là học thêm thật nhiều kiến thức, mà là học cách buông bỏ những định kiến và sự tự mãn của bản thân. Hãy học cách nhìn mọi việc bằng đôi mắt đa chiều, học cách lắng nghe nhiều hơn và nói ít đi những lời phán xét vội vàng. Mỗi khi định buông lời chê bai hay định kiến về ai đó, hãy tự hỏi lòng mình rằng liệu mình có thực sự hiểu hết về họ không? Sự tỉnh thức chính là ánh nắng rực rỡ nhất để xua tan màn sương mù của tâm si. Khi tâm trí trở nên sáng suốt, lời nói sẽ mang tính hàn gắn, ánh mắt sẽ trở nên thông tuệ và gương mặt bạn sẽ tỏa ra một khí chất thanh cao, thoát tục. Đừng để sự u mê làm mờ mịt cuộc đời, hãy để trí tuệ dẫn lối để mỗi lời nói ra đều là một đóa hoa thơm gieo vào lòng người. Vần 6. Khẩu nghiệp, sợi dây xích vô hình.
Chúng ta thường nghĩ rằng lời nói chỉ là gió bay, nói xong rồi sẽ tan biến vào không trung mà không để lại dấu vết. Nhưng trong thế giới tâm linh và quy luật nhân quả, mỗi lời nói ra đều là một hạt giống được gieo xuống, và nó sẽ nảy mầm thành quả ngọt hay trái đắng tùy thuộc vào cái tâm của người phát ngôn. Khẩu nghiệp chính là sợi dây xích vô hình trói buộc con người vào vòng xoáy của khổ đau và bất hạnh. Có những lời nói vô tình làm tan nát một gia đình, có những lời thêu dệt làm hủy hoại một danh dự, và có những lời ác ý làm dập tắt đi hy vọng sống của một con người. Chúng ta mải mê dùng miệng lưỡi để thỏa mãn cái tôi, để công kích người khác, mà không biết rằng mỗi lời ác ngữ ấy đang tự cắt đứt đi phúc đức của chính mình. Khẩu nghiệp không chỉ làm hại người, mà nó còn là thứ axit ăn mòn sự bình an của người nói, khiến chúng ta luôn sống trong sự phòng vệ, lo âu và cô độc. Nỗi khổ của khẩu nghiệp thường hiện hữu qua sự đổ vỡ của các mối quan hệ và sự cô lập về tinh thần. Bạn hãy nhìn những người thường xuyên nói lời thị phi, đâm chọc hay khoe khoang. Dù họ có quyền cao chức trọng hay tiền bạc đầy nhà, nhưng xung quanh họ hiếm khi có được một tình cảm chân thành. Người ta đến với họ vì lợi ích và rời bỏ họ vì sự mệt mỏi trước những lời nói tiêu cực. Tướng mạo của người mang nặng khẩu nghiệp thường mất đi vẻ đoan trang, thanh thoát. Đôi môi thường miếm chặt đầy vẻ khắc nghiệt, hoặc nụ cười mang theo sự mỉa mai, không còn vẻ hồn hậu. Khẩu nghiệp tạo ra một bức tường ngăn cách ta với thế giới, biến ta thành một hòn đảo hoang vắng giữa biển đời. Chúng ta tự hỏi tại sao mình không hạnh phúc, mà quên mất rằng chính cái miệng đã đẩy tất cả thiện duyên ra xa khỏi cuộc đời mình. Có một câu chuyện kể về một người đàn bà trong làng nổi tiếng là người hay hóng chuyện và thêu dệt những điều không có thật về người khác. Một ngày nọ, bà ta cảm thấy hối hận vì đã lỡ lời khiến một gia đình hàng xóm lâm vào cảnh ly tán. Bà tìm đến vị thiền sư và xin cách để giải hóa lỗi lầm. Vị thiền sư đưa cho bà một chiếc gối lông chim và bảo bà hãy lên đỉnh núi, rạch chiếc gối này ra để gió thổi những chiếc lông bay đi khắp nơi. Sau đó hãy quay lại đây gặp ta. Người đàn bà làm theo, cảm thấy việc này thật dễ dàng. Khi bà quay lại, vị thiền sư nói tiếp: bây giờ bà hãy đi nhặt lại từng chiếc lông chim đó và nhét lại vào gối cho ta. Người đàn bà hốt hoảng: thưa thầy, lông chim đã bay theo gió khắp bốn phương trời, làm sao con có thể nhặt lại được? Vị thiền sư trầm mặc đáp: lời nói của bà cũng vậy. Một khi đã nói ra, nó bay đi và để lại hậu quả khắp nơi. Bà vĩnh viễn không bao giờ thu lại được những tổn thương mà mình đã gây ra. Người đàn bà quỳ xuống khóc nức nở. Bà nhận ra rằng sự hối hận dù chân thành đến đâu cũng không thể xóa sạch hoàn toàn dấu vết của những lời cay độc. Khẩu nghiệp giống như những vết đinh đóng vào thân cây, dù nhổ đinh đi thì những lỗ thủng vẫn còn đó. Bà nhìn vào đôi tay mình, nhìn vào sự cô đơn của chính mình bấy lâu nay, và hiểu rằng sợi dây xích khẩu nghiệp đã trói chặt bà vào sự dằn vặt khôn nguôi. Quý vị thân mến, học cách giữ gìn lời nói chính là cách tu tập cao nhất của một đời người. Bệnh tòng khẩu nhập, họa tòng khẩu xuất. Hầu hết những tai ương trong đời đều bắt nguồn từ cái miệng không biết giữ gìn. Trước khi nói một điều gì đó, hãy tự hỏi mình 3 điều. Lời nói này có chân thật không? Lời nói này có tử tế không? Và lời nói này có thực sự cần thiết không? Nếu không đủ cả 3, tốt nhất hãy chọn sự im lặng. Im lặng để nhìn lại mình, im lặng để nuôi dưỡng lòng từ bi, và im lặng để sợi dây xích khẩu nghiệp không có cơ hội trói buộc chúng ta thêm nữa. Khi bạn biết trân trọng từng lời nói, cuộc đời bạn sẽ tự nhiên trở nên thanh thản. Các mối quan hệ sẽ được hàn gắn và tướng mạo của bạn sẽ toát lên vẻ trang nghiêm, khả ái của một người có tu dưỡng. Phần 7. Điểm chạm của sự thức tỉnh. Trong cuộc đời mỗi người sẽ có những thời điểm chúng ta bị đẩy đến tận cùng của sự bế tắc. Đó là khi thân thể rã rời vì bệnh tật, khi gia đình tan vỡ vì những lời nói cay nghiệt, hay khi ta đứng giữa đỉnh cao của danh vọng nhưng lòng lại rỗng tuếch và cô đơn đến lạ kỳ. Những lúc ấy, chúng ta thường oán trách số phận, nhưng thực chất đó chính là điểm chạm thiêng liêng, nơi nỗi đau trở thành người thầy vĩ đại nhất để đánh thức linh hồn đang ngủ mê. Sự thức tỉnh thường không đến trong nhung lụa hay những lời tán tụng. Nó đến trong sự tĩnh lặng của những đêm trắng không ngủ, khi ta buộc phải đối diện với chiếc gương soi rọi thẳng vào tâm hồn mình. Ta nhận ra rằng
Tất cả những hào nhoáng ngoài kia không thể bù đắp được sự rạn nứt bên trong. Và cái miệng vốn dĩ dùng để ăn uống, để ca hát, bấy lâu nay đã vô tình trở thành vũ khí tự sát, tàn phá đi hạnh phúc của chính mình. Thức tỉnh là khi ta ngừng nhìn ra ngoài để đổ lỗi và bắt đầu nhìn vào trong để sửa mình. Ta chợt nhận ra tướng mạo của mình bấy lâu nay đã trở nên già nua, héo úa, không phải vì tuổi tác mà vì tâm hồn ta đã chứa quá nhiều rác thải của tham, sân và si. Những nếp nhăn trên trán là dấu tích của những đêm dài lo tính chi ly. Đôi mắt mệt mỏi là hệ quả của những lần ganh tị, và khuôn miệng khô khốc là do đã buông quá nhiều lời ác ngữ. Khoảnh khắc ta biết cúi đầu thừa nhận sai lầm, biết xót thương cho chính mình và cho những người ta đã từng làm tổn thương, chính là lúc mầm mống của sự bình an bắt đầu nảy nở. Sự thức tỉnh giống như một cơn mưa rào tưới xuống mảnh đất khô cằn, làm dịu đi những cơn nóng giận và rửa trôi những bụi bặm của khẩu nghiệp bấy lâu. Có một câu chuyện kể về một thương gia giàu có nhưng vô cùng hách dịch và khẩu xà. Một ngày nọ, ông ta đột ngột lâm trọng bệnh, các bác sĩ đều lắc đầu. Nằm trên giường bệnh, ông không còn khả năng quát tháo, chỉ có thể nằm im lìm nhìn trần nhà. Trong sự tĩnh lặng tuyệt đối ấy, ông nghe thấy tiếng những người làm công bàn tán ngoài cửa. Nếu ông ấy đi, chẳng ai tiếc nuối cả, vì ông ấy chỉ biết dùng tiền để nhục mạ người khác. Những lời nói ấy như một nhát dao đâm thẳng vào tim ông. Lần đầu tiên trong đời, ông chảy nước mắt không phải vì đau thân xác, mà vì thấy cuộc đời mình thật thảm hại. Ông nhận ra rằng mình có hàng tỷ trong tay, nhưng lại nghèo nàn đến mức không mua nổi một giọt nước mắt chân thành từ người khác. Ông gọi người làm cũ nhất vào, khó nhọc thốt ra 3 chữ: "Tôi xin lỗi." Đó là lần đầu tiên ông nói lời xin lỗi trong suốt 50 năm qua. Kỳ lạ thay, khi 3 chữ đó thốt ra, lòng ông nhẹ bẫng, hơi thở vốn dĩ đang đứt quãng bỗng trở nên dịu lại. Ông nhận ra rằng bấy lâu nay ông đã tự giam mình trong ngục tù của sự kiêu ngạo. Kể từ ngày đó, sức khỏe ông hồi phục một cách thần kỳ. Gương mặt ông từ vẻ hung hăng, bặm trợn dần trở nên hiền hòa, đôi mắt bắt đầu biết nhìn mọi người bằng sự trìu mến. Ông hiểu rằng bệnh tật không phải để trừng phạt, mà là để ông dừng lại, học cách im lặng và học cách yêu thương. Quý vị thân mến, đừng đợi đến khi lâm vào trọng bệnh hay mất đi tất cả mới bắt đầu thức tỉnh. Mỗi ngày trôi qua, hãy dành cho mình vài phút tĩnh lặng để nhìn lại những lời mình đã nói, những việc mình đã làm. Sự thức tỉnh bắt đầu từ những điều nhỏ nhất: một lời cảm ơn chân thành, một nụ cười bao dung, hay một lần giữ im lặng đúng lúc. Khi bạn nhận ra mình đã sai, đó là lúc bạn bắt đầu đúng. Khi bạn biết xót thương cho lỗi lầm của mình, đó là lúc bạn bắt đầu đẹp. Hãy để nỗi đau trở thành ánh đuốc dẫn đường, đưa bạn rời khỏi mê hồn trận của khẩu nghiệp để trở về với bến đỗ của tâm tĩnh lặng. Bởi cuối cùng, vẻ đẹp bền vững nhất không nằm ở làn da hay mái tóc, mà nằm ở sự thức tỉnh của một tâm hồn biết buông bỏ khổ đau để sống trọn vẹn với hiện tại. Phần 8. Học cách tĩnh lặng, thanh lọc thân tâm. Sau những dông bão của tham sân si, sau những đổ vỡ vì khẩu nghiệp, chúng ta nhận ra rằng giải pháp duy nhất để cứu rỗi cuộc đời mình không nằm ở việc thay đổi thế giới, mà là học cách giữ tâm tĩnh lặng. Tĩnh lặng không đơn thuần là sự im lặng của đôi môi, mà là sự lắng dịu của những làn sóng cảm xúc trong lòng. Khi chúng ta học cách im lặng, chúng ta bắt đầu nghe được những thanh âm mà bấy lâu nay đã bị sự ồn ào của cái tôi che lấp. Đó là tiếng đập của trái tim, là nhịp thở của sự sống, và là lời thì thầm của lương tri. Thanh lọc thân tâm bắt đầu từ việc chúng ta ngừng nạp thêm những rác thải của thị phi vào đầu và ngừng phát tán những năng lượng tiêu cực qua lời nói. Một người biết giữ sự tĩnh lặng giống như một hồ nước trong xanh. Bao nhiêu bụi bặm rồi cũng sẽ lắng xuống đáy, để lại một mặt hồ phản chiếu bầu trời tự do và khoáng đạt. Thực hành sự tĩnh lặng chính là phương thuốc kỳ diệu để chữa lành những bệnh tật từ thân đến tâm. Khi tâm bình an, hệ thần kinh được nghỉ ngơi, các tế bào trong cơ thể bắt đầu quá trình tự phục hồi. Bạn sẽ thấy diện mạo của mình thay đổi một cách kỳ diệu khi bắt đầu biết giữ gìn sự im lặng, chánh niệm. Những vết nhăn của sự căng thẳng dần mờ đi, đôi mắt trở nên sâu thẳm và ánh lên sự điềm tĩnh. Thay vì phản ứng tức thì với những lời chỉ trích hay những điều bất như ý, người có tâm tĩnh lặng
thường chọn cách mỉm cười và hít thở. Sự tĩnh lặng mang lại cho chúng ta một uy lực vô hình, một sự điềm đạm khiến người khác cảm thấy nể trọng và tin cậy. Chúng ta không còn cần dùng lời nói để chứng minh giá trị bản thân, bởi sự bình an toát ra từ phong thái đã là minh chứng hùng hồn nhất cho một tâm hồn giàu có. Có một câu chuyện kể về một vị ẩn sĩ sống sâu trong rừng già, nơi có một dòng suối nhỏ chảy qua. Một ngày nọ, có một người đàn ông tìm đến với tâm trạng vô cùng bối rối và giận dữ vì bị người đời lừa gạt. Anh ta liên tục than vãn và hỏi vị ẩn sĩ làm sao để tìm thấy công bằng. Vị ẩn sĩ không trả lời, chỉ lấy một gáo nước từ dòng suối, đổ vào một cái bát đất và quấy mạnh, khiến bùn đất nổi lên đục ngầu. Ông bảo người đàn ông, con hãy nhìn vào bát nước này và cho ta biết con thấy gì. Người đàn ông đáp, con chỉ thấy bùn đất dơ bẩn thôi. Vị ẩn sĩ đặt bát nước xuống đất và bảo anh ta hãy đợi. Một lúc sau, khi bùn đất đã lắng xuống, nước trở nên trong vắt, ông lại hỏi, bây giờ con thấy gì? Người đàn ông ngạc nhiên, con thấy khuôn mặt mình phản chiếu trong nước, thưa thầy. Vị ẩn sĩ mỉm cười, tâm của con cũng vậy. Khi con cứ mãi quấy động nó bằng những lời oán trách, con sẽ chỉ thấy sự dơ bẩn và đau khổ. Chỉ khi con học cách để tâm mình tĩnh lại, sự thật và giải pháp mới hiện ra rõ ràng. Người đàn ông chợt hiểu ra rằng, bấy lâu nay anh ta đau khổ không phải vì người khác lừa gạt, mà vì anh ta đã không ngừng quấy đục tâm mình bằng những lời nói và suy nghĩ hận thù. Anh học cách ngồi yên, học cách quan sát hơi thở và để cho những muộn phiền tự lắng xuống theo thời gian. Quý vị thân mến, học cách tĩnh lặng chính là món quà quý giá nhất mà bạn có thể tặng cho chính mình. Hãy bắt đầu bằng việc dành ra ít nhất 10 phút mỗi ngày để ngồi yên, không điện thoại, không trò chuyện, chỉ có bạn và sự hiện diện thuần khiết của hiện tại. Khi định nói một lời nào đó, hãy thực hành quy tắc dừng lại 3 giây để kiểm tra xem tâm mình đang ở trạng thái nào. Nếu là tâm giận, hãy im lặng. Nếu là tâm tham, hãy im lặng. Sự im lặng đúng lúc chính là đóa hoa của trí tuệ. Thanh lọc thân tâm không phải là một hành trình xa xôi. Nó bắt đầu ngay từ việc bạn chọn cách sống chậm lại, bớt nói những lời thừa thãi và dành không gian để tâm hồn mình được thở. Khi tâm bạn tĩnh, thế giới tự nhiên sẽ trở nên bình yên. Chúng ta đã đi đến những bước cuối của hành trình. Phần 9. Lời ái ngữ, đóa hoa của tâm hồn. Sau khi đã học cách tĩnh lặng để gạn lọc những rác bẩn trong tâm hồn, bước tiếp theo trên hành trình giải nghiệp chính là học cách nói lời ái ngữ. Đức Phật dạy rằng, lời nói của một người có tu tập phải như hoa sen, vừa thơm ngát vừa thanh khiết. Ái ngữ không phải là những lời nịnh hót giả tạo hay những câu nói hoa mỹ đầu môi, mà là những lời nói phát ra từ trái tim đầy lòng từ bi và sự thấu cảm. Đó là những lời nói mang lại niềm tin cho người đang tuyệt vọng, mang lại sự an ủi cho người đang đau khổ và mang lại sự hòa giải cho những ai đang mâu thuẫn. Khi ta biết dùng lời ái ngữ, cái miệng không còn là nơi tạo ra gông xiềng khẩu nghiệp, mà trở thành một suối nguồn tươi mát, tưới tẩm vào những mảnh đời khô cằn xung quanh. Lời nói lúc này không chỉ để giao tiếp, mà là một phương tiện tu hành, là cách ta gieo rắc hạt giống thiện lành vào vũ trụ. Sức mạnh của lời ái ngữ có khả năng thay đổi vận mệnh và diện mạo của con người một cách sâu sắc. Một người thường xuyên nói lời tử tế, khen ngợi chân thành và biết cách khích lệ người khác, gương mặt họ tự nhiên sẽ toát lên một vẻ rạng rỡ, ấm áp như ánh nắng mùa xuân. Đôi môi của người nói lời ái ngữ thường có độ cong nhẹ của nụ cười, ánh mắt tràn đầy sự bao dung, khiến ai nhìn vào cũng cảm thấy nhẹ lòng. Thay vì dùng sự sắc sảo để hạ bệ, họ dùng sự ôn hòa để nâng đỡ. Ái ngữ chính là lớp trang điểm lộng lẫy nhất cho gương mặt, là mùi hương quý phái nhất cho khí chất của một con người. Khi ta thay đổi cách nói năng, ta cũng đang âm thầm thay đổi cấu trúc của các tế bào bên trong cơ thể, chuyển hóa những năng lượng tiêu cực thành sự bình an, giúp thân bệnh thuyên giảm và tâm bệnh được chữa lành. Có một câu chuyện kể về một cậu bé mồ côi làm thuê cho một gia đình giàu có. Cậu thường xuyên bị chủ nhà mắng chửi bằng những lời lẽ rất nặng nề vì làm việc chậm chạp. Lâu dần, cậu trở nên lầm lì, gương mặt tối sầm và đôi mắt đầy vẻ oán hận. Một ngày nọ, có một vị hiền triết đi ngang qua, thấy cậu đang khóc bên giếng nước. Ông không hỏi nguyên do,
chỉ nhẹ nhàng đặt tay lên vai cậu và nói: con có đôi bàn tay thật khéo léo và một trái tim trung thực. Ta tin rằng một ngày nào đó con sẽ làm được những việc vĩ đại để giúp đời. Chỉ bấy nhiêu lời thôi, nhưng lần đầu tiên trong đời cậu cảm thấy mình có giá trị. Những lời ái ngữ của vị hiền triết như một liều thuốc thần tiên đánh thức sự tự tin trong cậu. Cậu bắt đầu làm việc với niềm vui, nụ cười luôn nở trên môi. Nhiều năm sau, cậu bé ấy trở thành một người thầy giáo mẫu mực, luôn dùng lời nhẹ nhàng để dạy dỗ những đứa trẻ ngỗ ngược nhất, bởi cậu hiểu rằng một lời nói tử tế có thể cứu rỗi cả một cuộc đời. Người chủ nhà năm xưa, khi gặp lại, cậu đã không thể tin vào mắt mình. Đứa trẻ lầm lì ngày nào giờ là một người đàn ông có tướng mạo uy nghiêm nhưng đầy lòng nhân ái. Ông ta hỏi bí quyết và người thầy giáo chỉ mỉm cười đáp: tôi không có bí quyết gì cả, tôi chỉ đang dùng lại món quà mà vị hiền triết năm xưa đã tặng tôi. Đó là nói những lời giúp người khác yêu thương chính mình. Quý vị thân mến, học nói lời ái ngữ là học cách làm đẹp cho đời và cho chính mình. Trước khi mở lời, hãy học cách đặt mình vào vị trí của người nghe để cảm nhận. Nếu lời nói sắp thốt ra mang theo sự chỉ trích, hãy giữ lại. Nếu lời nói mang theo sự ấm áp, hãy trao đi. Hãy nói lời cảm ơn thường xuyên hơn, nói lời xin lỗi chân thành hơn, và đừng tiếc những lời khen ngợi dành cho sự nỗ lực của người khác. Đừng đợi đến khi mọi thứ hoàn hảo mới nói lời tốt đẹp, mà hãy dùng lời tốt đẹp để làm cho mọi thứ trở nên hoàn hảo. Khi đôi môi bạn chỉ thốt ra những lời ái ngữ, bạn chính là một sứ giả của hòa bình, mang lại hạnh phúc cho thế gian và nhận về sự bình an tuyệt đối cho chính tâm hồn mình. Phần 10. Học cách cho đi và buông bỏ, bến đỗ bình an. Hành trình đi qua 10 cửa ải của nhân sinh, từ tiếng khóc chào đời cho đến khi thấu hiểu được sức mạnh của tĩnh lặng và ái ngữ, cuối cùng cũng dẫn ta về với bài học cao cả nhất, sự buông bỏ. Đức Phật dạy rằng nguồn gốc của mọi đau khổ đều bắt nguồn từ sự chấp trước, tức là sự bám víu quá chặt vào cái tôi, vào tài sản, danh vọng và cả những nỗi đau trong quá khứ. Cho đi không chỉ là đem tiền bạc hay vật chất tặng cho người khác, mà thực chất là sự cho đi lòng vị tha, cho đi sự bao dung và cho đi chính những gánh nặng đang đè nén trong tâm hồn mình. Khi ta xòe bàn tay ra để cho đi, đó cũng là lúc bàn tay ta trống trải để có thể đón nhận những duyên lành mới. Buông bỏ không phải là mất tất cả, mà là bắt đầu có tất cả trong sự tự tại, không còn bị ràng buộc bởi bất cứ điều gì. Một người biết buông bỏ là người có tướng mạo tự tại và thanh thản nhất thế gian. Bạn sẽ thấy ở họ một sự nhẹ nhàng kỳ lạ, giống như một áng mây trôi giữa bầu trời, không có gì có thể làm họ vướng bận lâu. Những vết hằn của sự lo âu, tính toán trên gương mặt giờ đây được thay thế bằng những đường nét mềm mại, thư thái. Ánh mắt của người biết buông bỏ không còn nhìn đời bằng sự đòi hỏi hay phán xét, mà là cái nhìn thấu suốt, tràn đầy sự an nhiên. Khi ta buông xuống được những oán hận về người đã từng làm tổn thương mình, khi ta buông được sự dằn vặt về những lỗi lầm cũ, cơ thể ta như được trút bỏ một bộ giáp sắt nặng nề bấy lâu. Lúc ấy, khí huyết lưu thông, tâm trí sáng suốt, và đó chính là lúc ta chạm tới bến đỗ của hạnh phúc thật sự, một loại hạnh phúc không phụ thuộc vào ngoại cảnh. Có một câu chuyện kể về một vị hành giả đi chu du khắp nơi với một chiếc túi vải trên vai. Trong túi, ông đựng đầy những hòn đá đen, mỗi hòn đá tượng trưng cho một nỗi khổ, một sự oán hận hoặc một điều hối tiếc trong đời. Đi đến đâu, ông cũng than thở rằng cuộc đời mình quá nặng nề. Một ngày nọ, ông gặp một vị thiền sư đang ngồi thiền bên bờ suối. Vị hành giả hỏi: thưa thầy, làm sao để con bớt khổ khi gánh nặng này quá lớn? Vị thiền sư chỉ nói: hãy đặt cái túi xuống. Vị hành giả đặt túi xuống và cảm thấy nhẹ nhõm ngay lập tức. Vị thiền sư hỏi tiếp: bây giờ con có muốn mang nó đi tiếp không? Vị hành giả ngần ngừ: nhưng trong đó là cả cuộc đời con, là những ký ức của con. Vị thiền sư mỉm cười: ký ức là để học hỏi, không phải để mang vác. Nếu con cứ khư khư giữ những hòn đá đau thương ấy, con sẽ chẳng bao giờ còn tay để hái những đóa hoa thơm trên đường đi. Vị hành giả bừng tỉnh, ông dốc hết những hòn đá xuống dòng suối. Lạ thay, khi túi rỗng, ông thấy mình có thể bay bổng như chim trời. Ông nhìn lại gương mặt mình dưới dòng suối, không còn là một ông già khắc khổ, héo hon, mà là một người đàn ông rạng rỡ, tràn đầy sức sống.
ông nhận ra bấy lâu nay mình khổ, không phải vì cuộc đời tàn nhẫn, mà vì mình đã chọn cách mang theo rác của quá khứ đi quá xa. Quý vị thân mến, bến đỗ bình an không nằm ở một vùng đất xa xôi nào, mà nằm ngay trong khả năng buông bỏ của mỗi chúng ta. Hãy học cách cho đi nụ cười để nhận về niềm vui, cho đi sự tha thứ để nhận về sự thanh thản. Đời người giống như một chuyến tàu, mỗi sân ga chúng ta qua đều có những thứ cần phải để lại để con tàu có thể đi tiếp nhẹ nhàng hơn. Đừng để cái miệng tạo thêm nghiệp, đừng để cái tâm tích thêm tham sân si, và đừng để đôi tay ôm chặt những nỗi buồn cũ kỹ. Khi bạn học được cách sống như lời Phật dạy, ít nói để dưỡng tâm, tĩnh lặng để dưỡng thần, và cho đi để dưỡng đức, thì cuộc đời về sau của bạn chắc chắn sẽ là một bài ca của hạnh phúc và bình an. Chúc quý vị từ nay về sau, tâm luôn tĩnh, lòng luôn an, và gương mặt luôn rạng ngời vẻ đẹp của sự tỉnh thức. Cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng chúng tôi qua 10 phần của hành trình chữa lành này. Nếu cảm thấy những lời chia sẻ này chạm đến trái tim, hãy nhấn đăng ký kênh Phật Pháp Giác Ngộ và chia sẻ bài giá trị này để gieo thêm duyên lành cho mọi người xung quanh. Chúc quý vị một giấc ngủ thật ngon trong sự bảo bọc của sự bình an.